Khai trương siêu chất, nhận quà siêu ngắt. Nhân dịp khai trương chi nhánh Hacom dịch vụ tốt tại địa chỉ 284 Thái Hà, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Dịch vụ tốt giảm ngày 30%, tất cả dịch vụ sửa chữa, điện thoại, laptop, PC, gaming gear trong suốt tháng 6 này. Đặc biệt, vào ngày khai trương 31 tháng 5 năm 2025, từ 9 đến 10 giờ, Tặng miễn phí 100 phần quà giá trị cho khách hàng đến sớm, giờ vàng giảm giá đến 50%, hàng ngàn sản phẩm công nghệ hot hit với giá trị từ 9.000 cùng nhiều quà tặng giá trị cho các đơn hàng lớn. đừng bỏ lỡ cơ hội vàng để nâng cấp và sửa chữa thiết bị công nghệ của bạn. Hãy ghé ngay Hacom dịch vụ tốt 284 Thái Hà, Đống Đa, Hà Nội.